Các bạn, mình đang có một chậu hoa xương rồng rất là dễ thương. Mình mới khoe với bạn đây nè. Đây là cái nụ bé xíu. Nó lớn hơn xíu rồi nè. Hai cái nè. Trong đây cũng có một cái nụ bé xíu nữa nè. Đây một cái nụ sắp nở đây, rất là thích. Này thì khoảng ngày mai sẽ nở. Đẹp không bạn? Dù là xương xấu gai góc nhưng mà cuối cùng ra hoa rất là tuyệt vời ở mặt trời. Cái này còn có một cái nụ nữa nè. Trồng cũng khá là lâu mới được nở như thế này. Năm nay nở một cái. Rồi năm trước. Năm trước đã nở hoa rồi, năm nay là năm thứ hai. Tuyệt ha. Cánh màu hồng đậm. Trong này có cây nhụy. Nhụy màu xanh, lá cây. Và nhị thì màu vàng. Dưới mặt trời. Thích quá. Đây, còn cảnh với chậu đây, nhỏ nhắn dễ thương hơn là cơm. Đã ra hoa rồi đây. Vừa trồng phải mất hết 2 năm trời. 2 năm ta nhiều hơn chứ. Mới để hoa đây. Cùng mình ngắm lại nhé. Đây là cái hoa bự nhất. Rồi tới cái nhụy. Đây là cái nụ nhỏ nhất. Nụ sắp nở vào ngày mai. Nhìn rất là mất mát ha. Đây một cái nụ nhỏ một cái nữa. Này đây. Cái nụ sẽ nở vào ngày mốt. Ở đây một cái nụ xíu xíu nữa. Mình rất là đáng yêu. Yeah.